Vũ trụ từ khi sinh ra đã là một lò lửa khổng lồ, chứa đầy năng lượng vô hạn. Khi ngọn lửa đầu tiên vụt tắt, vũ trụ vẫn nóng hơn 100 triệu độ. Trong hàng nghìn năm, nhiệt độ này biến vũ trụ thành một biển lửa plasma, một loại chất siêu nóng gồm các hạt nhỏ và bức xạ. Nhưng rồi một ngày, nó thay đổi hoàn toàn. Ngày đó, khi vũ trụ được gần 400.000 năm tuổi và đã nguội xuống còn 3.000 độ K. Trong cái món canh nguội này, các electron và proton cô đơn gặp nhau và cuối cùng có thể kết hợp tạo ra những nguyên tử đầu tiên. Nhưng không chỉ có thế. Mỗi khi một electron và proton kết hợp, chúng giải phóng ra một chút năng lượng. Một gói năng lượng bay đi với tốc độ cao nhất trong vũ trụ, tốc độ ánh sáng. Một hạt năng lượng được tạo ra từ một nguyên tử hydro. Một hạt chúng ta gọi là photon, một hạt của ánh sáng. Photon này không phải là cái duy nhất. Nhưng khi vũ trụ truyền từ plasma sang dạng khí, ánh sáng đã có thể tự do lan tỏa trong không gian. Và thế là cuộc phiêu lưu dài của photon bắt đầu. Nó bay ra khỏi kỷ nguyên tăm tối của vũ trụ, một thời gian không có ngôi sao nào thắp sáng, không có thiên hà nào hình thành. Trong bóng tối u ám, lực hấp dẫn kéo các khối lượng để tạo ra những hạt giống đầu tiên của cấu trúc vũ trụ. Nhưng photon vẫn bay đi và không quan tâm gì cả. Cuối cùng, những ngôi sao đầu tiên bùng nổ xung quanh nó, to lớn và phồng lên. Những mặt trời cổ xưa chỉ sống được trong một khoảnh khắc của vũ trụ. Và rồi những lỗ đen siêu khổng lồ đầu tiên nuốt chửng mọi thứ xung quanh nó, khi chúng tham lam, thèm khát vật chất. Nhưng photon vẫn bay đi và không quan tâm gì cả. Những thiên hà đầu tiên bắt đầu hình thành, bầu trời sáng ngời bởi lửa của hàng tỷ ngôi sao trẻ trên khắp vũ trụ, khi chúng hợp nhất các nguyên tử nhẹ thành các nguyên tố nặng hơn. Nhưng photon vẫn bay đi và không quan tâm gì cả. Hàng triệu dần biến thành hàng tỷ năm. Khi các thiên hà lớn lên và trưởng thành, cuối cùng, ánh sáng mãnh liệt của những ngôi sao trẻ bắt đầu dịu đi. Cuộc phiêu lưu của photon có thể kéo dài mãi mãi. Nhưng sau gần 14 tỷ năm ánh sáng di chuyển, một thiên hà xoắn ốc to lớn dần hiện ra trước mặt. Số phận của nó đã được định. Gần một chấm xanh nhỏ, quay quanh một ngôi sao lùn nhỏ. Sau khi vượt qua những năm cuối cùng, photon va chạm với một mảnh kim loại. Một phần của một kính thiên văn do con người xây dựng và quay quanh hành tinh trái đất. Năng lượng của photon hoàn toàn bị hấp thụ, kích hoạt các electron và ghi lại trên các cảm biến. Rồi khi photon biến mất khỏi sự tồn tại, cuộc hành trình hàng tỷ năm của nó đã kết thúc. Nó đơn giản là không biết. Bởi vì đối với chính photon, cuộc hành trình không bao giờ diễn ra. 13,8 tỷ năm của thời gian vũ trụ biến mất trong một khoảnh khắc. Nhưng làm sao có thể như vậy? Ánh sáng đã tồn tại trong vũ trụ từ những khoảnh khắc đầu tiên và sẽ tiếp tục tồn tại lâu sau khi loài người và các ngôi sao tan thành bụi. Nhưng nó hoạt động như thế nào? Và làm sao nó có thể kéo dài mãi theo thời gian? Cuối cùng, có lẽ quan trọng nhất, nó là gì?